Xin chào các bạn đã quay trở lại với channel YouTube Mọt Game. The Baby in Yellow là cái tên đang được nhắc tới rất nhiều trong thời gian gần đây. Trò chơi đưa bạn vào vai một người trông trẻ và công việc chỉ vỏn vẹn vài gạch đầu dòng cơ bản như cho em bé ăn, thay tã, đưa em bé đi ngủ. Chỉ thế thôi mà điều gì lại khiến tựa game này hot đến như vậy? Hãy cùng em gái Mọt khám phá những bí mật đằng sau tựa game trông có vẻ đơn giản này nhé. Điều gì khiến một tựa game mobile đơn giản như The Baby in Yellow phủ sóng trên hầu hết các kênh YouTube vậy? Trong lĩnh vực nghệ thuật, không hiếm trường hợp tác phẩm bất ngờ nổi tiếng sau khi tác giả mồ đã xanh cỏ vài chục năm. Nếu Allan Poe, Franz Kafka, Jane Austen hay H.P. Lovecraft mà có sống lại thì không biết họ sẽ cảm thấy vui hay buồn vì lúc còn tại thế phải sống trong nghèo khó, hay tệ hại hơn là bị giới chuyên môn nghi ngờ về năng lực. Nhưng giờ thì ai cũng tôn vinh các tác phẩm của họ, và thậm chí chúng còn giúp cho người sở hữu hiện tại kiếm cả đống tiền bản quyền. Game cũng là một dạng nghệ thuật, thế nên không có gì lạ nếu một trò chơi khi ra mắt chả mấy ai quan tâm, nhưng bất ngờ nổi tiếng nhờ được streamer hot nào đó tương tác, hay thậm chí chẳng vì lý do cụ thể nào. Có thể kể đến Rust, tựa game có tuổi đời 7 năm tuổi, doanh thu cũng tạm tạm nhưng bất ngờ thành cơn sốt trong năm 2021 khi giúp Facepunch kiếm về hơn $1 triệu doanh thu trong 2 ngày cuối tháng 3 năm 2021. Hay như The Baby in Yellow cũng là một trường hợp ra mắt trông lặng lẽ bởi quy mô của tác phẩm, nhưng sau đó có sự bứt phá mạnh mẽ và trở nên cực kỳ nổi tiếng trong cộng đồng game thủ mê thể loại game kinh dị. Nguyên nhân thành công của trò chơi khá đơn giản, nhờ các streamer đã bất ngờ đổ xô livestream, kéo theo đó là hàng triệu người xem. Game thủ quay trở lại, nhờ điều đó, tựa game này đã nhanh chóng nổi tiếng, khá giống câu chuyện của Among Us vào năm 2020 khi trở thành tựa game di động siêu hot dù đã ra mắt cách đó 2 năm. Quay trở lại với game, về cơ bản thì The Baby in Yellow là tựa game di động góc nhìn thứ nhất mô phỏng việc chăm sóc trẻ em. Được biết, ở thời điểm ban đầu, sản phẩm do Team Terrible thực hiện chỉ là một trò chơi nhỏ nhằm tham dự cuộc thi GMTK Game Jam 2020 và được hoàn thành trong vỏn vẹn có 2 ngày. Nhưng sau đó nó nhanh chóng được yêu thích nên nhà sản xuất đã liên tục cập nhật thêm các nội dung mới cũng như tối ưu các tính năng có sẵn. Thoạt nhìn nếu như không bàn tới cái nhãn kinh dị của trò chơi, hẳn ai cũng nghĩ đây là một trò chơi đơn giản để giết thời gian. Nhưng khác với những tựa game mô phỏng thông thường, đứa bé trong cái game này vừa nhìn đã thấy cảm giác rất không ổn. Đôi mắt trợn trừng to quá khổ, điệu cười kỳ lạ nhưng không bí ẩn đầy quyến rũ như Mona Lisa, mà khiến cho người ta liên tưởng kiểu nhếch mép vô hồn đầy ám ảnh của Linda Blair trong The Exorcist, hay Heather O'Rourke của bộ phim bị quỷ ám Poltergeist. Nếu gặp trường hợp này ngoài đời, tôi nghĩ sẽ không nhiều người có đủ can đảm để ở lại dù tiền lương cao cỡ nào. Hoặc nếu cảm thấy có trách nhiệm với đồng loại hơn một chút thì sẽ để lại vài món pháp khí như kính bát quái, máu chó mực, hay ít nhất cũng là vài tấm giấy bùa cho gia chủ phòng thân. Và đó cũng là điều đáng sợ của tựa game. Nó đưa chúng ta vào hoàn cảnh nhận biết được rằng điềm chẳng lành, nhưng cũng không có cách nào khác ngoài việc dấn thân tìm hiểu xem chuyện quái gì xảy ra với đứa bé này. Ban đầu có thể thấy mọi thứ vẫn rất bình thường, và nhiệm vụ của bạn chính là làm những việc mà một người trông trẻ phải làm. Hãy yên tâm, nếu bạn chưa có con hoặc chưa từng nhận việc này thì đã có một danh sách những nhiệm vụ ở góc trái màn hình để nhắc nhở mình cần phải làm gì. Tất cả vẫn bình thường, ngoại trừ việc thỉnh thoảng đứa bé cứ biến mất, sau đó xuất hiện lại ở những địa điểm khác nhau trong nhà. Khi những điều bất thường cứ liên tục xảy ra thì ngay cả kẻ gáo ngơ nhất cũng biết mình đang phải đối mặt thứ gì rồi. Và ưu tiên hàng đầu lúc này không phải là đứa bé kia có làm sao hay không, mà nhân vật chính, tức là bạn, người chơi game, có sống sót đến lúc trò chơi kết thúc hay không. Lúc này người ta mới nhớ lại những điều kỳ lạ về ba mẹ của đứa bé. Theo cốt truyện thì họ bận công việc một ngày nên đã thông qua dịch vụ thuê người chơi đến chăm sóc cho con của mình. Đến đây thì tôi hiểu rằng có lẽ không phải họ thực sự bận bịu, mà chính họ cũng đang nơm nớp tìm cách để giữ được mạng sống của mình. Rõ ràng chính họ cũng không biết điều quái quỷ gì đang diễn ra với đứa con trai bé bỏng của họ. Họ chỉ biết rằng nó không ổn, và họ cũng ra sức tìm hiểu nó. Bằng chứng là những cuốn sách có trong phòng. Trong nhiều bài giải thích cốt truyện khác nhau, Mọt thấy có khá nhiều giả thuyết xung quanh sức mạnh và thực thể đáng sợ đang ám đứa bé của The Baby in Yellow. Từ quyển sách
How to Dream Like a King Volume 2 trong phòng ngủ của nó, cho đến 3 cuốn sách The Lake of Howley, A Visitor's Guide, Mystery of the Hyades và Reputation and How to Repair Them trên kệ bên cạnh chiếc TV. Tất cả đều dẫn đến những giả thuyết siêu phàm về thực thể đằng sau đứa bé là một hay nhiều quái vật trong Cthulhu Mythos. Đầu tiên thì Cthulhu Mythos là gì? Cthulhu Mythos là thuật ngữ được phóng viên August Derleth, người đồng thời là học trò của nhà văn Howard Phillips Lovecraft, đặt ra để miêu tả vũ trụ hư cấu với hệ thống các vị thần lẫn quái vật do thầy mình sáng tạo nên trong các tác phẩm văn học. Chính cuộc đời của Howard Phillips H.P. Lovecraft 1890-1937 cũng tràn đầy những điều thú vị lẫn quái vật kỳ dị, hệt như các tác phẩm đầy ám ảnh của ông. Từ thời thơ ấu, tác giả người Mỹ đã gặp nhiều chuyện không hay, như bố phải nhập viện tâm thần khi Lovecraft vừa tròn 3 tuổi. Mẹ của ông lại là một người phụ nữ ưa thích bạo hành con cái về mặt tinh thần khi liên tục chê bai ông bất tài, xấu xí và ẻo lả như một đứa con gái. Thậm chí bà còn buộc Lovecraft phải đến trường trong quần áo của con gái, khiến ông bị bạn bè chê cười, trêu chọc. Do hoàn cảnh gia đình, dù không có nhiều bạn bè nhưng trong thời gian đi học, Lovecraft vẫn bộc lộ thiên phú về sử học, ngôn ngữ học, hóa học và thiên văn học. Những điều sau này được nhà văn truyền tải rất khéo léo trong các truyện kinh dị của mình. Khi trưởng thành, ông sống khép kín và tách biệt với xã hội, thích hẹn hò trong nghĩa trang. Lovecraft có niềm đam mê viết lách với các câu chuyện kinh dị viễn tưởng, nhưng luôn sống trong cảnh túng thiếu, chết dần chết mòn bởi nghèo đói cho đến khi qua đời ở tuổi 47. Thật mỉa mai khi nhiều năm sau đó các tác phẩm này lại mang về số tiền kết xù khi được nhiều người ưa thích, thậm chí còn hình thành nên trường phái Lovecraftian Horror, khi người ta muốn nói về sự kinh dị pha trộn với những yếu tố siêu nhiên điên loạn không lẫn vào đâu được của nhà văn nổi tiếng. Trở lại với The Baby in Yellow, dựa theo những cuốn sách tìm được trong nhà, khả năng mở rộng các chiều không gian và quan trọng nhất là cảnh cuối game, khi đứa trẻ di chuyển vào nơi trông giống vũ trụ nhưng rực lửa và hoang tàn. Nhiều giả thuyết cho rằng thực thể hùng mạnh đang ám đứa trẻ rất có thể là các vị cổ thần trong Cthulhu Mythos. Bản thân cuốn băng trong căn phòng bí mật, thứ chỉ xuất hiện từ bản cập nhật version 1.0 của trò chơi, cũng nhắc tới hai cái tên Hastur và Cassilda. Những nhân vật rất quen thuộc nếu ai đó nghiên cứu về Lovecraft lẫn tác phẩm truyền cảm hứng cho ông là The King in Yellow của nhà văn Robert Chambers. Mọt không ưa chuộng thuyết âm mưu rắc rối, cũng chẳng có bao nhiêu đam mê đối với trường phái Lovecraftian Horror, thế nên không mặn mà cho lắm với các giả thuyết nói trên, và hơn hết, đây là một tựa game chỉ được làm vỏn vẹn trong 2 ngày. Ban đầu nó còn chưa hoàn chỉnh, cho đến khi nhận được nhiều sự ủng hộ, game mới được trau chuốt thêm về mặt nội dung cũng như tối ưu tính năng. Rất có thể đứa bé quỷ ám trong game chỉ là một dạng siêu năng lực đã bị tà ác hóa lên gấp nhiều lần so với mức bình thường. Và không thể phủ nhận The Baby in Yellow có rất nhiều điểm chung với cậu nhóc Jack nghịch như quỷ trong 2 phần phim hoạt hình The Incredibles. Ở phần đầu, chúng ta chỉ được chứng kiến khả năng biến hình thành đủ loại nhân vật của Jack, bao gồm một con quỷ hung dữ, thứ đã dọa cho kẻ phản diện Buddy Pine chạy trối chết, hay dạng đuốt sống như Human Torch trong Fantastic Four. Tuy nhiên, đến phần 2, khi siêu năng lực đã được khai phá hoàn chỉnh, Jack có đến tận 17 siêu năng lực đặc biệt, bao gồm Psychokinesis, khả năng tâm thần đặc biệt giúp người sở hữu năng lực tác động lên sự vật mà không cần phải tương tác vật lý, dịch chuyển tới chiều không gian khác và đi xuyên qua nhiều loại vật chất khác nhau. Bạn có thấy quen không? Rõ ràng là những gì đứa bé trong The Baby in Yellow làm được thì Jack của The Incredibles cũng làm được. Thậm chí thằng nhóc của gia đình siêu nhân còn sở hữu nhiều năng lực bá đạo hơn. Nhưng vì sao người ta lại hãi hùng khiếp vía với đứa bé nhưng vẫn thấy Jack cực kỳ thú vị và đáng yêu? Theo Mọt, chỉ có một lý do, đó là Jack có một gia đình luôn yêu thương và quan tâm đến cậu bé. Còn The Baby in Yellow thì không. Jack còn có ông bố Bob nhìn thì cục súc nhưng lại vô cùng thiện lương. Có mẹ là Helen, dài dòng như bất kỳ người phụ nữ nào nhưng luôn xem gia đình là trên hết. Dĩ nhiên hai chị Dash cùng Violet lúc nào cũng cưng chiều cậu em nhỏ của mình. Chính vì tình thương đó đã khiến cho Jack dù có rất nhiều năng lực bá đạo nhưng bản chất vẫn là một nhóc tỳ siêu đáng yêu, cần rất nhiều sự chăm nom và cưng nựng từ gia đình. Còn đứa bé trong The Baby in Yellow thì sao? Chẳng ai quan tâm đến nó cả.
Thậm chí đến tên của cha mẹ cũng phải nhờ vào manh mối rất mơ hồ từ chiếc máy ghi âm trong căn phòng bí mật để tìm hiểu, nhưng không ai dám đảm bảo rằng đó có phải là họ tên thật hay không. Chỉ có một điều rõ ràng nhất là họ đã bỏ bê việc chăm sóc con của mình cho một hay nhiều người lạ khác mà không có lý do chính đáng. Trên đời không có cha mẹ nào mà không thương con, nhưng thỉnh thoảng vẫn có trường hợp ngoại lệ, và một nghĩ ông bà Haster cùng Casilda trong game này chính là ví dụ điển hình đầy xấu xí. Có thể từ sự bỏ bê thiếu quan tâm đó mà đứa bé cùng với siêu năng lực tương tự như Jack nhưng đã rẽ sang con đường ngày càng tà ác hơn, bao gồm khả năng thao túng tâm trí của những nạn nhân ở gần nó để gây ra ảo giác về chuyện bị quỷ ám như nhân vật trong game. Trước đây, Mọt cũng từng có một video về một tựa game RPG có tên The Child, đứa trẻ bị quỷ ám. Bạn cũng sẽ vào vai một cô bảo mẫu và khám phá bí mật của Kiki, đứa trẻ có năng lực đáng sợ. Chỉ có điều The Child cho chúng ta lựa chọn, còn The Baby in Yellow thì không. Và cũng chính vì những lựa chọn ấy, game có nhiều ending và bạn hiểu rõ hơn vì sao khi một đứa trẻ bị bỏ rơi lại có thể trở nên kinh khủng như vậy, nhất là khi đó lại là những người thân thiết nhất của chúng. Một good ending trong The Child cũng cho ta thấy không có đứa trẻ nào là hư hỏng hay đáng sợ nếu chúng được sống trong sự bao dung và yêu thương. Có thể nếu đứa trẻ trong The Baby in Yellow được bố mẹ quan tâm thực sự, thay vì sợ hãi lẩn tránh, nó sẽ dần học được cách kiểm soát sức mạnh và sử dụng nó vào mục đích tốt như việc mà những siêu anh hùng vẫn làm. Tuy nhiên, với một tựa game mobile ngắn lại vừa ra mắt và vẫn đang cập nhật thêm nội dung như The Baby in Yellow thì mọi giả thuyết có thể hoàn toàn trật quất nếu một ngày nào đó nhóm sản xuất hứng chí đưa thêm các chi tiết mới vào. Thế nên giả thuyết về The King in Yellow đang ám thằng nhỏ này, hay các vị cổ thần của vũ trụ Cthulhu Mythos nhúng tay vào không gian này, nghe có vẻ vô lý nhưng lại khá thuyết phục. Cũng đâu thể loại trừ khả năng nó chỉ là phiên bản tà ác hơn của Jack trong The Incredibles vì thiếu thốn sự quan tâm từ gia đình, phải không nào? Hãy cùng chờ đợi phần tiếp theo của tựa game này. Còn bây giờ, đừng quên cho Mọt một like, một subscribe và hẹn gặp các bạn ở những video tiếp theo.